gì hay đọc nhất. Thánh chỉ. Quá ghê rồi. Thánh kinh. Thánh gì hay nghe nhất. Thánh nhạc. Thánh ca. Thánh gì đau khổ nhất. Thánh thần ơi. Thánh giả. Thánh gì hay yêu nhất. Thánh gì tâm. Thánh gì múc quà không cạn. Thánh dấu. Thánh biển, thánh nước, thánh sầu. Vĩnh.